À, cuối cùng cũng có shop bán Squishy tuyếp kem đánh răng rồi. Xem bên Trung thấy họ chơi loại này đã lắm. Giờ cũng có shop bán. Tao thấy em này cũng 9/10 với cục phô mai ý. Nhưng em này chất bên trong là mạch nha á, nên nó sẽ đàn hồi nè. Chứ mà mua chất Vaseline như cục phô mai không đàn hồi, giá còn mắc hơn nữa. Bóp đá tay lắm trời, mềm dẻo. Bên trong là charm nổi. Tao sắp hóa thú rồi bay ơi, cứu tao.